Men từ khi sinh ra cơ thể đã yếu ớt, nhưng sau khi được pháp sư cấp SS mạnh nhất nhận nuôi, cùng với lòng quyết tâm sắt đá, cậu đã không ngừng rèn luyện. Dù đôi tay bầm tím hay xương tan thịt nát, nhưng ý chí thì không gì có thể lay chuyển. Nhiều năm trôi qua, từ thằng lô giờ từng không thể thi triển nổi một câu thần chú giờ đây đã trở thành thực thể khiến kẻ nào cũng phải khiếp sợ. Tuy nhiên, ngay cả sư phụ của cậu cũng không hề hay biết ẩn sâu bên trong cậu là ma thuật hắc ám mạnh đến mức có thể dung chuyển cả thế giới. Tại một thành phố tan hoang nọ, một người phụ nữ bỗng phát hiện đứa bé tên là Lloyd đang chăm chú nhìn vào thứ gì đó. Tuy vẫn chưa biết cậu đang nhìn cái gì, nhưng người phụ nữ tin chắc là có cậu bé này trong đội của mình thì cô có thể cho ma vương ăn hành và giành chiến thắng. Cô buông bỏ cảm xúc, ôm chầm lấy Lloyd, trong khi cậu bé vẫn đờ đẫn như không hề hay biết cái quần què gì vậy nè. Ngay sau đó, cô đưa Lloyd về nhà mình và biểu diễn cho cậu thấy mình có thể dùng phép thuật triệu hồi lửa từ bàn tay. Đây là lần đầu tiên cậu bé chứng kiến điều gì kỳ diệu nhường này. Nhưng người phụ nữ lại bảo cậu cũng phải làm được như thế, còn nếu không thì sẽ không có bữa tối. Dù không được dạy dỗ, không có kiến thức hay bất cứ gì trong tay, nhưng Lloyd vẫn rất nghiêm khắc cố gắng, và đến cuối ngày, cậu đã thực sự thành công triệu hồi ra quả cầu lửa nho nhỏ. Người phụ nữ tỏ ra rất ấn tượng, nhưng vẫn chưa đủ. Rồi cô thẳng tay thiêu Lloyd cháy như người Do Thái và nói chặng đường phía trước cậu phải đi vẫn còn dài lắm. Sáng hôm sau, cô dạy cậu cách triệu hồi nước bằng cách đá xuống mặt đất theo chiều cố định. Lloyd vừa thử cái là được luôn, nhưng kết quả chỉ đủ làm ướt mặt đất. Thế là cô chẳng ấn tượng chút nào và dìm cậu xuống vũng nước để trừng phạt. Cô cũng dạy cho cậu thêm về ma thuật hệ phong. Và sau hàng tháng dòng tập luyện như đi đày, Lloyd đã làm chủ được cả ma thuật băng, thậm chí còn đúc ra được bức tượng băng giống hệt người phụ nữ ấy. Giờ đây cậu đã xem người phụ nữ như là sư phụ của mình và rất tự tin cuối cùng mình đã làm cho cô hài lòng. Nhưng người phụ nữ vẫn chưa thấy đủ, vì cô cho rằng cậu vẫn còn gà lắm. Để cho cậu thấy được sự khác biệt giữa sức mạnh của họ, cô dùng phép thuật điều khiển bức tượng băng tóm lấy Lloyd, rồi cường hóa kích thước của nó trước khi phá hủy banh chành. Nhận ra sư phụ mình mạnh đến nhường nào, Lloyd càng thêm quyết tâm rèn luyện chăm chỉ hơn nữa và tiếp tục luyện tập không ngơi nghỉ. Một ngày nọ, sư phụ của cậu nốc quá nhiều rượu rồi ốm lăn quay ra. Ngạc nhiên thay, Lloyd đã chữa lành cho cô ngay lập tức, vậy là cô cũng đã dạy cho cậu phép chữa trị rồi nhỉ? Cô ôm lấy Lloyd sau khi cậu đã chữa lành cho mình, rồi nói mình vẫn chưa ấn tượng đâu nhá, rồi lập tức yêu cầu cậu tiếp tục luyện tập đi. Vài tháng huấn luyện nữa lại trôi qua, lúc này sư phụ của Lloyd đang cầm ma thư, cô trông có vẻ đang rất lo lắng. Bất ngờ Lloyd bước vào phòng, quyển ma thư rơi khỏi tay cô, và khi cậu cúi xuống nhặt lên, sức mạnh gì đó bỗng dưng bị kích hoạt, rồi cậu ngất xỉu. Sau khi chứng kiến, cô nhận ra Lloyd cũng có tiềm năng trở thành người được chọn. Cách cô nói khiến người ta cảm giác có lẽ bản thân cô cũng từng là người được chọn, nhưng sự thật thế nào chỉ có tác giả mới rõ thôi ha. Dù thế nào đi nữa, cô không muốn Lloyd đi vào vết xe đổ của mình. Cô không muốn cậu trở nên quá tự kiêu vì năng lực của mình. Thế nên, cô hôn nhẹ lên trán Lloyd khi cậu đang ngủ và yểm bùa giới hạn sức mạnh lên cậu. Sáng hôm sau, cô kể cho Lloyd nghe về Bạch Pháp Sư. Theo lời cô, cậu cũng là Bạch Pháp Sư, họ là những pháp sư thường sử dụng phép thuật để hỗ trợ và giúp ích cho người khác. Dù vậy, cô giao cho Lloyd nhiệm vụ sử dụng phép chữa trị để làm quả táo trên cây lớn hơn. Cậu nghe theo và làm được luôn, nhưng sau đó cô lại cho cậu xem cách cô có thể dễ dàng biến hóa cho cây táo đầy ắp cả quả. Tối hôm đó, trong buổi học phép thuật, Lloyd tỏ ra hứng thú với cụm từ ma thuật cổ đại. Nhưng sư phụ bảo cậu không cần học thứ đó đâu, vì cái khái niệm đấy đã xuống mồ từ hàng thế kỷ trước rồi. Cô tiếp tục dạy cậu những phép thuật phức tạp hơn, như ma thuật không gian cho phép người dùng triệu hồi và giải triệu hồi đồ vật tùy ý. Cứ như vậy, cả hai cùng nhau miệt mài khổ luyện. Rồi cô nghĩ đã đến lúc tăng độ khó của game cho Lloyd, và cô bịt mắt cậu và đưa cậu đến khu rừng xa lạ đầy quái vật. Cô không đưa cho cậu bất cứ vũ khí gì ngoài một con dao làm bếp nhỏ và bảo cậu phải dùng phép thuật sống sót trở về đi trong vòng 1 tuần. Sau khi chúc cậu may mắn, cô rời đi với tốc độ ánh sáng, để lại Lloyd sợ muốn quấn ra đài. Chỉ vài giây sau, con chó sói xuất hiện và dí cậu khắp khu rừng. Cậu cố gắng leo lên cái cây cao để trốn thoát, rồi tự hỏi bây giờ mình phải làm gì tiếp theo đây. Sử dụng kỹ năng dò tìm không gian, cậu định vị được nhà của sư phụ ở phía bắc xa xôi, rồi chính thức bắt đầu cuộc hành trình quốc bộ đến đó. Đêm đến, cậu dùng phép chữa trị làm chín trái cây rừng, rồi ăn chúng coi như xong bữa tối. Cậu ẩn náu trong cái hang động nhỏ và bắt đầu vẽ ra ma pháp trận, với hy vọng có thể cường hóa sức mạnh thể chất của mình. Cậu còn sáng tạo điều chỉnh lại tất cả các phép thuật của mình, nhờ vậy, mỗi khi kích hoạt, chúng sẽ có thể cường hóa chỉ số cơ bản. Ngày hôm sau, khi đang băng qua rừng, Lloyd vô tình xâm nhập vào tổ của nhện chúa. Khi con nhện tấn công, cậu bỏ chạy theo hướng ngược lại và kích hoạt phép thuật làm gia tăng tốc độ của cậu lên ít nhất gấp 10 lần. Trong một lần bứt tốc đó, cậu đã đến được nhà sư phụ và ngất xỉu trước cửa vì kiệt sức. Cô mở cửa và mỉm cười chào đón cậu trở về nhà. Thời gian trôi qua, Lloyd ngày càng cao lớn, cậu đã được tự do khám phá căn nhà của sư phụ. Một ngày nọ, trong lúc dọn dẹp phòng làm việc của cô, Lloyd bắt gặp quyển sách viết về các thành phố. Cậu tỏ ra thích thú vì chưa từng có cơ hội trải nghiệm cuộc sống ở nơi nào đông đúc như thế bao giờ. Trong khi đó, sư phụ của cậu đang bắt đầu thử nghiệm mấy cái trên trời dưới biển gì đấy và biến cậu thành chuột bạch, chứ nhất quyết không tha cho cậu được ngủ yên trong suốt nhiều tuần. Và một ngày định mệnh nọ, sư phụ tỉnh dậy và bước lên sân thượng tìm gặp Lloyd như thường lệ. Mục đích vẫn như mọi ngày thôi,
vốn dĩ là muốn huấn luyện cậu đến mức không lết cái xác nổi nữa. Tuy nhiên, khi cô đến nơi, Lloyd đã không có ở đó. Thứ duy nhất còn lại là quyển sách mà cậu đang đọc giờ. Chuyển cảnh, Lloyd đã tìm được đường vào thành phố. Đây dường như là lần đầu tiên cậu đặt chân đến khu chợ và nhìn thấy được nhiều người như bây giờ. Đám đông huyên náo không khỏi khiến cậu choáng ngợp. Cậu thậm chí còn không biết là có nhiều người đến thế xung quanh mình. Cậu đang không có nhiệm vụ gì cụ thể hết, nên chỉ biết đi loanh quanh đây. Khi đang đứng trời trồng một chỗ, tờ tin tuyển dụng bay trúng mặt cậu. Ban đầu cậu nghĩ đó chỉ là do gió, nhưng thực ra là ở quanh đây có một người đàn ông đã cố tình ném nó vào cậu. Lloyd nhặt tờ giấy lên và biết được đang có tổ đội đi tìm kiếm thám hiểm giả. Vì hiện tại không có gì để làm, nên cậu quyết định đến xem thử. Khi đến nơi, cậu thấy họ đang đặt ra thử thách cho tổ đội mạo hiểm giả. Cả đội đang chiến đấu với một con quái vật và vài người đã bị thương. Thủ lĩnh của nhóm là dũng sĩ tên Allen, và hắn ra lệnh cho pháp sư thi triển phép chữa lành. Pháp sư lập tức làm theo và trận chiến tiếp tục. Cô còn dùng sức mạnh trói buộc con quái vật, giúp Allen một đòn chôn nó về với đất mẹ. Cuối cùng hắn đã đánh bại được con quái vật, và các thành viên khác trong đội chạy đến hò reo tung hô hắn. Lloyd thì lại cảm thấy chán ngán với cái cảnh đó, nên cậu rời đi cho lành. Ra đến bên ngoài, dân làng đang xôn xao ca ngợi Allen tài giỏi đến thế nào, vì hắn vừa cùng đồng đội đánh bại được con quái vật ở lâu đài Abatub. Tổ đội mạo hiểm giả quay về nhà trọ, và Allen bắt đầu chia phần tiền mà họ kiếm được. Hắn đưa cho Lloyd một đồng xu và cậu nhận lấy mà không nói gì. Hắn bảo đó là phần tiền của cậu với tư cách là mạo hiểm giả hạng D, nhưng cậu chẳng hề bận tâm. Cậu chỉ lẳng lặng rời đi mà không phàn nàn gì cả. Những người khác trong đội thắc mắc vì sao Lloyd lại kiêu ngạo như vậy cơ chứ. Allen, với niềm kiêu hãnh của mình, bảo họ không cần phải lo cho Lloyd làm gì, vì Bạch Pháp Sư vốn chẳng giúp ích được gì mấy. Họ chỉ ở đó để cho đẹp đội hình mà thôi. Lloyd nghe thấy tất cả, nhưng cậu, một lần nữa, méo quan tâm, cậu khóa cửa phía sau lưng và rời đi. Cùng lúc đó, tại nhà sư phụ của Lloyd, có một vị khách đến thăm. Người đó chính là người đàn ông trước đó đã ném tờ rơi ra cho Lloyd. Hắn nói với cô là Lloyd đã gia nhập tổ đội mạo hiểm giả rồi đó, và cô rất lấy làm vui mừng. Cô không bận tâm Lloyd muốn làm cái gì với cuộc đời mình, miễn là cậu không trở nên kiêu ngạo là được. Người đàn ông hỏi có phải cô còn hối tiếc về chuyện đã xảy ra với bản thân hay không, và cô đáp chỉ không muốn lịch sử lặp lại thôi. Hắn nhắc nhở cô rằng nếu ngày đó cô để yên, thì có lẽ Quỷ Vương đã đồng quy vu tận cùng với quyển sách. Họ cùng nhớ lại ngày diễn ra trận chiến với Quỷ Vương. Tất cả mọi người đều đã chết, nhưng lúc ấy Sibin đã đứng lên từ đám đông và dùng ma thuật cổ đại hồi sinh tất cả những người đã hy sinh trong trận chiến, dẫu phải đánh đổi bằng mạng sống của chính mình. Cùng lúc đó, tổ đội mạo hiểm giả lại đang bước vào một trận chiến khác. Ngay cả trước khi trận đấu bắt đầu, mọi người xung quanh đã hò reo cổ vũ và khen ngợi họ hết lời. Ai cũng tin chắc cả nhóm sẽ chiến thắng như thường lệ thôi. Không mất thời gian, Ale nhanh chóng kết thúc trận chiến và trở về nhà giữa tiếng hò hét reo vang tên hắn đầy tự hào. Khi về đến nhà, pháp sư Sina của nhóm chủ động đọc thêm sách vì cô cảm thấy bọn họ vẫn còn có thể tiến bộ hơn. Khi thấy cô đang đọc sách, Allen đến hỏi vì sao cô lại phải phí thời gian cho việc đó. Cô đáp là do mình cảm thấy phòng thủ của cả nhóm đang yếu dần. Nhưng hắn thì không nghĩ vậy, thậm chí, theo hắn, bản thân đang ngày càng mạnh mẽ hơn. Cô than phiền đã lâu rồi không thấy hắn tập luyện nữa, nhưng hắn lại tự tin nói mình chẳng cần phải luyện tập làm gì, vì hắn đơn giản là bất khả chiến bại mà. Sina chỉ nhìn hắn mà không nói gì. Tối hôm đó, các binh lính đóng quân ở bờ sông bị golem tấn công và toàn bộ đều bị thảm sát. Vương quốc lập tức cử người đến báo cho Allen tin về nhiệm vụ mới, và hắn lập tức nhận lời tiêu diệt golem. Hắn cùng nhóm đến chỗ con sông, và Lloyd sử dụng năng lực xác định vị trí của golem. Khi họ chuẩn bị tấn công quái vật, thì họ phát hiện ra có một con quái vật khác cầm theo trượng đang đứng đó. Lloyd cảnh báo đó là sinh vật thuộc tộc quỷ, và sức mạnh của nó nằm trong cây trượng, thứ mà nó đang dùng để điều khiển con golem. Allen liền ra lệnh cho xạ thủ trong nhóm, Lulu, bắn tên vào con quỷ, và cô lập tức thực hiện. Sau đó, hắn ra lệnh cho Milia chuẩn bị tấn công, và cô cũng bắt đầu xuất trận. Allen định tiến lên phía trước để trực diện chiến đấu với con golem, nhưng Lloyd cho rằng làm thế chẳng khác nào cầm viên đi tóc cả. Cậu bảo Allen vẫn chưa đánh giá đúng sức mạnh của con golem, thậm chí còn chưa biết điểm mạnh hay điểm yếu của nó, vì thế, hắn nên bình tĩnh lại. Tuy nhiên, Allen nhắc nhở cho Lloyd biết ai là trưởng nhóm và hắn mới là người đưa ra mệnh lệnh. Hắn liền lao lên tấn công, nhưng vì lo lắng cho sự an toàn của tên máu liều nhiều hơn máu não kia, Lloyd đã chạy nhanh hơn hắn và đẩy hắn ra khỏi hướng tấn công của golem. Nhưng hắn lại đẩy cậu sang một bên và tự mình tấn công con golem, rồi ngay lập tức tiêu diệt được nó. Vậy là lời cảnh báo của Lloyd đã sai, và cậu không thực sự giỏi như cậu tưởng. Khi cả nhóm quay trở về, Allen than phiền từ khi Lloyd gia nhập thì cậu chẳng làm nên cái tích sự cả, và đã để Sina gánh toàn bộ công việc hồi máu và trị thương một mình. Vì vậy, hắn yêu cầu Lloyd rời khỏi nhóm. Cậu thừa nhận có thể họ nói đúng và cậu thực sự còn yếu kém. Thế là cậu rời đi, trong khi các thành viên khác ăn mừng vì đã tống khứ được gánh nặng. Trong 3 ngày liên tiếp, Lloyd cố gắng tham gia tổ đội khác nhưng đều không có kết quả. Sau một lần nữa bị từ chối, cậu tình cờ nghe thấy tiếng cô gái hét lớn cô đang cần một bạch pháp sư chưa thuộc tổ đội nào, và cô cần người đó ngay lập tức. Nhân viên tại hội mạo hiểm hỏi cô có muốn Lloyd không. Cô gái quay sang hỏi Lloyd có phải cậu đang không ở trong tổ đội nào không. Khi cậu xác nhận, cô lập tức kéo tay cậu và chạy đi.
Tương lai của Lloyd rồi sẽ ra sao? Liệu cậu có nhận ra được sức mạnh thật sự của mình chứ? Lloyd lang thang quanh thành phố, trong lòng vẫn còn buồn thiu vì bị Allen đuổi ra khỏi tổ đội. Cậu nhớ lại khi Allen vô cớ cáo buộc cậu chỉ là trị liệu sư vô dụng, suốt ngày trốn sau lưng đồng đội mà chẳng làm được cái đách gì. Cậu chỉ biết mỗi chữa lành, cơ mà ngay cả Sina cũng làm tốt hơn. Lloyd hỏi Allen thực sự nghĩ mình kém cỏi đến vậy sao, nhưng hắn chẳng buồn trả lời, mà chỉ bảo cậu thích nghĩ gì thì nghĩ đi rồi chim cút. Khi cậu rời đi, mấy cô gái trong đội, trừ Sina, đều hí hửng ra mặt vì cuối cùng đã tống cổ được tên ăn hại. Dù sao thì Lloyd cũng đã đến trung tâm thành phố và vô tình bắt gặp trên đỉnh đài phun nước có khắc bức tượng trông giống hệt sư phụ cậu, và nỗi nhớ thầy càng thêm da diết. Chuyển cảnh, một nhóm mạo hiểm giả đang chuẩn bị đột kích xào huyệt của bọn cướp. Đây là nhiệm vụ cấp A nên bọn họ phải hết sức cẩn trọng. Cô nàng tóc cam trong đội đang buồn bực ra mặt vì lý do nào đó, và có vẻ cô chẳng còn chút động lực nào tiếp tục thực hiện nhiệm vụ. Dù vậy, cả nhóm vẫn xông lên, ra tay trước khi bọn cướp kịp phản công. Pháp sư của nhóm, Silica, lớn tiếng niệm chú trước khi kích hoạt phép thuật. Một tên cướp nhận ra sơ hở liền bảo đồng bọn hãy chờ đến khi cô niệm chú xong mới tấn công. Chúng tiến tới, đồng thời che chắn cho bản thân. Sau khi niệm chú xong, Silica đã đuối sức phần nào, nhân lúc này bọn cướp bắt đầu ra tay. Nhưng xạ thủ của nhóm, Cross, đã yểm trợ từ xa, chỉ một lần giương cung và bắn một mũi tên xuyên qua tất cả bọn chúng. Có thể thấy rõ là đội hình của tổ đội rất cân bằng, ngay cả kiếm sĩ kiêm đội trưởng, Du, cũng có thể tự mình cầm cự rất tốt. Khi cô có sơ suất, đỡ đòn của nhóm, Dagger liền lao lên trước chìa khiên ra chắn cho cô. Clam dùng phép cường hòa sức mạnh thể chất cho Dagger, như vậy anh dễ dàng đảo bọn cướp, giúp cả đội giành chiến thắng chung cuộc. Tên thủ lĩnh của băng cướp hoảng loạn, bèn cố tìm đường tẩu thoát. Nhưng trước khi tên thủ lĩnh kịp táy máy tay chân, Du đã túm được hắn và đe dọa hắn có ngon thì chống cự nữa xem. Tên cướp yêu cầu cô giải thích tự dưng mắc mớ gì xông vào tấn công người ta vậy. Đúng lúc đó, hắn chú ý tới mặt dây chuyền vàng trên cổ cô, hóa ra cô là mạo hiểm giả hạng S. Và không chỉ mình cô, mà cả nhóm của cô đều là hạng S, nghĩa là họ rất có tiếng tăm ở vùng này. Tên thủ lĩnh còn đúng lá bài tẩy cuối cùng. Hắn tin chắc, dù cả nhóm đều là hạng S, thì họ cũng không thể chống lại thứ mà hắn sắp triệu hồi. Hắn dùng cây chưởng kích hoạt phép triệu hồi, và người đá khổng lồ trồi lên từ mặt đất. Đối mặt với loại golem này, ma pháp sẽ chỉ như kỹ xảo CGI thôi. Vậy nên Clam và Silica dĩ nhiên không thể làm gì được. Xạ thủ Cross cũng cho rằng mũi tên của mình sẽ không gây được nhiều sát thương. Vì vậy, chỉ còn lại đỡ đòn Dagger và kiếm sĩ Du là có thể tiếp tục chiến đấu. Du, với vai trò thủ lĩnh, tự tin lao lên đầu tiên và dùng toàn lực dồn vào thanh kiếm và chém xuyên qua con golem. Nhưng kẻ địch chẳng hề hấn tí mẹ gì, nó chịu đòn như thể chỉ vừa bị cù lét và chảy xước chút xíu. Clam, cô nàng vốn đã thất thần từ đầu, bây giờ lại càng ngẩn ngơ, bỏ ngoài tai hoàn toàn lời Du bảo cô mau thực hiện phép cường hóa đi. Du thậm chí phải hét lên mới kéo radar của Clam trở lại mặt đất. Cuối cùng, khi đã hoàn hồn, cô bắt đầu niệm phép cường hóa. Nhờ sức mạnh vừa được gia tăng ít nhất gấp 5 lần, Du chém một nhát liền cắt đôi con golem. Cả nhóm thành công bắt giữ tất cả bọn cướp, bao gồm cả tên thủ lĩnh, và nhiệm vụ đến đây là chính thức hoàn thành. Sau đó, Du tiếp cận Clam và bắt đầu nói về chuyện vừa xảy ra. Clam xin lỗi vì đã mất tập trung và nói mình không còn xứng đáng được gọi là mạo hiểm giả nữa. Du cũng rất thông cảm, vì cô biết phần nào là do Clam đang rất lo lắng cho em gái mình, Sylvie. Du hỏi cô bé dạo này thế nào rồi, nhưng trước khi đối phương kịp trả lời, thì cảnh đã chuyển sang Lloyd. Suốt 3 ngày dòng dã cậu vẫn trắng tay trong công cuộc tìm kiếm tổ đội mới. Lloyd tình cờ nghe thấy ai đó đang la hét ở quầy tiếp tân, nằng nặc yêu cầu phải chiêu mộ Bạch Pháp Sư ngay lúc này. Hóa ra đó chính là Du, có vẻ cô đã buộc phải yêu cầu Clam rời khỏi nhóm rồi. Tự dưng đối mặt với yêu cầu rớt từ trên trời xuống thế này, lễ tân đâm ra khó xử, may mà đúng lúc đó cô đã nhìn thấy Lloyd. Du thậm chí chẳng buồn hỏi xếp hạng của cậu, chỉ cần biết cậu là Bạch Pháp Sư và hiện chưa vào tổ đội nào hết, rồi lập tức nắm lấy tay kéo cậu về căn cứ của nhóm. Cô giới thiệu Lloyd với cả đội và chính thức chào mừng cậu, dù cậu còn chưa đồng ý tham gia nữa mà. Các đồng đội của Du ngay lập tức nhận ra cô lại tự tiện xách người lạ về mà chẳng chịu giải thích kỹ càng gì người ta, chuyện bình thường như cân đường hộp sữa rồi. Cross giải thích họ đang phải hấp tấp như vậy là vì họ vừa nhận được nhiệm vụ khẩn cấp, và nếu không có Clam thì không thể làm được. Không ai trong nhóm nghĩ Lloyd có thể đảm đương vai trò người thay thế, và ngay cả bản thân cậu cũng chẳng dám tin là mình đủ tố chất. Nhất là sau khi biết họ là tổ đội hạng S, dù Lloyd gần như đã từ bỏ chính mình, nhưng Du thì không. Cô bảo cậu hãy biểu diễn chút năng lực phép thuật đi. Lloyd nghĩ mình sẽ chỉ khiến họ thất vọng thôi, nhưng vẫn thử. Cậu triệu hồi cây trượng bằng phép lưu trữ, chỉ vậy thôi cả nhóm chưa chi đã há hốc miệng rồi. Ngay giây sau, không cần niệm chú, cậu cường hóa thể chất cho tất cả mọi người trong đội. Ban đầu không ai cảm thấy gì, nhưng Du vẫn quyết định thử xem sao. Vậy mà chỉ vừa mới vung kiếm một cái, cô chém lìa thân đại thụ mượt như bơ, đến nỗi mọi người xung quanh trợn mắt sững sờ. Lloyd giải thích mình không chỉ dùng phép cường hóa thể chất, mà còn trồng thêm nhiều ma thuật cường hóa khác, vậy nên đã giúp sức mạnh của Du tăng vọt. Thế là xong, Clam méo là gì so với Lloyd cả, nhưng bản thân cậu vẫn yếu nhận thức được mình bá đến mức nào.
Cậu bảo mình yểm đến 5 loại phép cường hóa khác nhau lên họ là vì cậu cho rằng nếu chỉ dùng một loại cho tổ đội toàn những mạo hiểm giả xuất sắc thế này, thì kết quả cho ra sẽ rất tầm thường và họ sẽ không hài lòng mất. Cậu biết họ là nhóm có thứ hạng cao nhất nên chỉ muốn để lại ấn tượng oách xíu. Tuy nhiên, khi thấy nét mặt choáng váng của họ, cậu lại nghĩ mình làm sai rồi, quả thực mình chẳng làm được cái gì ra hồn mà. Nhưng lòng tự trọng của một người từng bị coi thường giống như bát nước đổ đi, biết mấy nỗ lực vất vát cũng chẳng đổi lại được bát nước nguyên vẹn. Và với Lloyd lúc này, cậu không cảm thấy mình xứng đáng được công nhận một lần nào nữa. Cậu nghĩ mình lại thất bại rồi, nên nói trước cậu không muốn trở thành quả tạ chờ ai gánh hết rồi quay người bỏ đi. Ban đầu, cả nhóm đều quá sốc đến mức không thốt nên lời. Du nhanh chóng trấn tĩnh lại và hét to hết mức có thể, cầu xin cậu hãy quay lại đi. Rồi Lloyd cũng đã quay lại, hoặc ít nhất là để nghe họ muốn nói gì. Cậu kể cho họ nghe về hoàn cảnh của mình, trước kia cậu từng bị tổ đội anh hùng đuổi vì bị cho là vô dụng. Du lại sốc tập 2 khi biết Lloyd từng là thành viên trong tổ đội anh hùng, nhưng cậu lập tức nói họ không cần phải kinh ngạc gì đâu, vì thật ra cậu cũng chẳng giỏi đến vậy. Quả thật, lòng tự trọng của cậu lúc này không còn ở đáy xã hội, nó ở đâu đó trong tâm trái đất rồi. Lloyd khuyên họ nên quay lại với Bạch Pháp Sư cũ vì chắc chắn người đó sẽ tốt hơn cậu nhiều. Họ liền kể về Clam, cô nàng là người đồng đội tốt luôn sát cánh cùng họ. Tuy nhiên, cô còn có cô em gái tên Sylvie đang bị bệnh. Trước đây, cô vẫn vừa đi làm mạo hiểm giả vừa chăm sóc em, nhưng gần đây cô đã đến giới hạn rồi và cũng không còn tinh thần đâu mà làm nhiệm vụ nữa. Trong trận chiến cuối cùng, cô đã mất tập trung và suýt khiến cả đội phải bỏ mạng. Mặc dù cả nhóm vẫn sẵn sàng giữ cô lại, nhưng vì quá lo lắng cho mọi người, Clam đã chủ động xin rút lui. Bình thường thì họ vẫn có thể xoay sở ổn thỏa mà không cần Bạch Pháp Sư, nhưng nếu nhận nhiệm vụ hạng A, thì họ bắt buộc phải có Bạch Pháp Sư, nếu không lơ mơ là nằm liệm luôn tại bình nguyên vô tận. Bên cạnh là đồng đội tuyệt vời, họ còn xem cô như người thân trong nhà. Du nói mình rất lo lắng cho Clam, và những người khác bày tỏ bản thân họ cũng vô cùng bận lòng. Lloyd nhận ra họ thực sự quan tâm đến Clam và tự hỏi có phải họ thực sự coi cô giống như bạn bè hơn là đồng đội hay không. Khi mọi người đồng loạt nói có, cậu thầm cảm thán Clam thật may mắn vì có những người bạn tốt như vậy, khác hoàn toàn cái lũ quần què cậu từng vô phúc dính phải. Lloyd hỏi về tình trạng bệnh của Sylvie và được biết cô bé đang dần hóa thành ma thạch. Cậu chợt nhớ một lần nọ, mình đã từng đọc trong sách thấy căn bệnh này, rồi cậu quay sang hỏi sư phụ bị bệnh có thể chữa khỏi được không, lúc đó sư phụ đã đáp là có thể. Thấy mình có thể giúp được, Lloyd liền nhờ Du dẫn mình đến nhà Clam. Họ đến nơi và Clam bước ra mở cửa. Cả ba ngồi xuống trò chuyện và Lloyd hỏi thăm về bệnh tình của em gái cô. Clam kể lại mình và Sylvie đều từng là mạo hiểm giả. Một ngày nọ, đương trong lúc làm nhiệm vụ, Sylvie vô tình để mình bị thương. Clam không biết rõ đầu đuôi sự tình vì lúc đó cô không có mặt, mà chỉ gặp lại em khi Sylvie đã bị thương. Lloyd cố gắng hỏi kỹ hơn nữa và Clam quyết định dẫn họ lên phòng của Sylvie để tận mắt đánh giá tình hình. Ngay khi cánh cửa mở ra, Lloyd có thể cảm nhận rõ luồng ma lực toát ra từ căn phòng đó. Clam tiến lại gần và kéo tấm chăn ra, để lộ phần tay và chân của Sylvie đều đã hóa ma thạch. Cô nói sớm muộn gì toàn bộ cơ thể của Sylvie cũng sẽ đóng đá cả thôi. Lloyd nói có thể mình sẽ chữa được cho Sylvie, nhưng Clam không tin. Cô nói mình đã liên lạc với nhiều pháp sư cấp cao nhưng họ chỉ có thể lực bất tòng tâm, nên cô không nghĩ Bạch Pháp Sư bình thường như cậu lại có thể chữa được. Tuy nhiên, Lloyd hỏi vết thương xảy ra trong hang động đúng không, và Clam sững người rồi trả lời là đúng vậy. Cậu bắt đầu kiểm tra vị trí vết thương và xác nhận chính luồng ma lực xâm nhập đã gây ra triệu chứng hóa ma thạch. Dù Clam vẫn còn rất nhiều nghi ngờ, nhưng Lloyd nói sư phụ cậu từng nói căn bệnh này có thể chữa được. Du cũng khuyên Clam hãy tin tưởng Lloyd đi, và cuối cùng cô đành đồng ý để cậu thử. Lloyd bắt tay vào việc, lấy trượng ra và niệm một loại ma pháp tiêu tốn của cậu khá nhiều ma lực. Cậu nói mình vừa thi triển ma pháp giúp đảo ngược dòng ma lực đang tràn ngập trong cơ thể Sylvie. Nguyên nhân của căn bệnh là do ma lực bên trong cô bé bị tràn ra ngoài, nên nếu có thể giảm lượng ma lực đó xuống, thì cậu mới có thể chữa cho cô được. Ngay sau đó, cậu niệm phép hồi phục khác. Trong lúc đó, Clam nhìn cậu đầy kinh ngạc và nói loại ma pháp cậu dùng không hề giống các phép chữa lành thông thường. Lloyd thừa nhận đây là dạng khác tiêu hoa nhiều ma lực hơn, nhưng cậu khăng khăng nó chỉ là phép chữa lành bình thường thôi, rồi tiếp tục. Du hỏi Clam cảm thấy sao về sức mạnh của Lloyd, và Clam không thể không thừa nhận phép thuật của cậu chắc chắn không hề tầm thường. Thậm chí Lloyd chỉ cần có thể niệm hai loại phép khác nhau cùng lúc, lại còn đủ thể lực và tinh thần duy trì cả hai, đã đủ oa lắm rồi. Du chỉ cho Clam thấy cơ thể của Sylvie đang dần trở lại bình thường. Clam liền chạy đến nắm tay Sylvie khi cô bé đã hoàn toàn phục hồi. Tất cả đều vô cùng kinh ngạc và cực kỳ hạnh phúc. Clam không biết lấy gì để cảm ơn, nhưng cô cũng tiết lộ mình sẽ không thể quay lại tổ đội nữa, bởi vì Sylvie đã khỏi bệnh rồi, nên hai chị em họ sẽ tiếp tục làm mạo hiểm giả cùng nhau. Clam hứa sau này sẽ mời họ bữa cơm cảm ơn sau. Cô nói từ giờ có thể yên tâm giao lại cả nhóm cho Lloyd rồi, nhưng cậu lại đáp mình vẫn chưa phải là thành viên chính thức, và cô thật lòng không hiểu nổi tại sao cậu vẫn còn tự ti đến vậy. Tối đó, cả nhóm cùng nhau ra ngoài ăn tối. Du kể cho mọi người nghe chuyện Sylvie đã được Lloyd cứu chữa ảo ma Canada như thế nào. Dù nghe cô tâng bốc cậu lên tận trời thì Lloyd cũng cảm thấy vui hơn chút, nhưng cậu vẫn nghĩ mình chưa đủ giỏi, đến nỗi cô phải bảo cậu đừng khiêm tốn quá mức vậy mà. Cô khen ngợi cậu đã làm rất tốt, nhưng cậu vẫn cho rằng không có gì to tát đâu.
Cậu thậm chí còn xin lỗi vì đã không thể thuyết phục Clam quay lại nhóm, nhưng mọi người bảo cứ chill đi, tuổi còn trẻ, cái gì vui thì mình ưu tiên thôi. Rồi cả nhóm bắt đầu nói về tương lai, và Lloyd bỗng nghĩ đến tổ đội anh hùng cũ cùng cảm giác tồi tệ mà họ mang lại, rồi so sánh với cảm giác ấm áp mà trái tim cậu đang cảm nhận được hiện tại. Lloyd hỏi họ có thể cho phép cậu gia nhập tổ đội hay không, và cả nhóm vô cùng bất ngờ vì trước đó chính cậu là người đã từ chối họ. Nhưng rồi họ tiết lộ họ cũng rất muốn đồng hành cùng cậu. Cuối cùng Lloyd đã chính thức gia nhập tổ đội. Sau đó, họ tổ chức bữa tiệc chào mừng Lloyd và bảo cậu cứ ăn bao nhiêu tùy thích vì hôm nay họ sẽ bao hết chầu này. Lloyd bắt đầu ăn ngấu nghiến như hổ đói, đến nỗi các thành viên khác trong nhóm phải nhìn cậu đầy thích thú. Họ hỏi cậu đói đến vậy cơ à, và Lloyd khen ngợi đồ ăn ở thị trấn này thật sự rất tuyệt. Mọi người cảm thấy thật khó tin vì ai cũng biết đồ ăn ở đây chỉ ở mức trung bình thôi. Nhưng Lloyd nói so với những gì cậu đã ăn từ nhỏ đến giờ, thì món ăn ở đây có hương vị vô cùng tuyệt vời. Lúc này Du mới tò mò về tuổi thơ của cậu. Lloyd kể mình từng sống với sư phụ, và bà thường nấu ăn bằng những gì trồng được trong vườn. Đôi khi bà đi hái nấm rừng, có lúc thì chỉ đơn giản là nướng thịt dã thú rồi đưa cho cậu ăn mà không hề nêm nếm gì. Lloyd nói vì thế nên cậu đã học nấu ăn, nhưng dù cố thế nào cũng không thể nấu được món ngon như ở đây. Lúc này Du chẳng còn quan tâm đến đồ ăn nữa mà chỉ tò mò về người đã dạy cho cậu phép thuật. Cô hỏi thêm về sư phụ của cậu, và các thành viên khác trong nhóm cũng hùa theo. Silica hỏi có phải sư phụ cậu cũng là pháp sư chữa trị không, nhưng Lloyd bảo bà thiên về chiến đấu hơn vì cậu thường thấy mỗi khi bà luyện phép một mình thì lại có các tiếng nổ đùng đoàng khắp nhà. Silica ngạc nhiên vì một người vốn không phải bạch pháp sư lại có thể huấn luyện tốt đến vậy, và Lloyd đồng ý bà thật sự rất phi thường. Silica bày tỏ mình rất muốn học hỏi vài chiêu của bà, nhưng Lloyd lập tức ngăn lại và bảo cô sẽ hối hận cả đời cho xem nếu biết được sự thật. Dù sao thì sau một hồi trò chuyện, cả nhóm quyết định tổ chức buổi họp chiến lược cho nhiệm vụ sắp tới. Du nhờ Dagger giải thích nhiệm vụ cho Lloyd vì cô rất tệ trong khoản thuyết trình. Dagger nói nhiệm vụ của họ là đi tiêu diệt lũ quái vật đang phá hoại các nông trại địa phương. Silica bổ sung có rất nhiều loài quái vật khác nhau đã tụ lại thành bầy đàn. Đây là lần đầu tiên Lloyd nghe thấy chuyện như vậy. Dagger cũng nói thông tin này khá mới đối với họ, nhưng họ cần phải nghiêm túc thực hiện nhiệm vụ. Đột nhiên, Grodd nhận xét vì phải đối đầu với số lượng lớn kẻ thù, nên cả anh và Du sẽ gặp khó khăn vì những đấu sĩ hệ vật lý như họ không giỏi xử lý nhiều mục tiêu cùng lúc. Du đồng tình và rào trước lần này có lẽ Silica sẽ phải gánh cả nhóm vì cô là người duy nhất có thể dùng phép diện rộng. Nhưng ngay cả Silica cũng thấy lo lắng vì dùng phép diện rộng nhiều sẽ tiêu tốn ma lực lắm đây. Du sau đó hỏi Lloyd có thể dùng phép tấn công không, và cậu đáp mình có thể dùng các phép cơ bản nhưng hiệu quả cũng thường thôi. Dagger liền chuyển sang phần chiến thuật và nói mình và Du sẽ thu hút lũ quái lại một chỗ để Silica có thể tấn công tất cả cùng lúc. Grodd sẽ bảo kê Silica và Lloyd, còn Lloyd sẽ tập trung hồi phục và hỗ trợ. Sau đó, mọi người đều quay về nhà trọ nghỉ ngơi, nhưng Lloyd lại đi về hướng khác. Dagger gọi cậu lại rồi hỏi cậu định đi đâu đấy, nhưng Lloyd bối rối giải thích mình không đủ tiền thuê phòng. Dagger lập tức đưa cho cậu một túi tiền nhiều hơn tổng số tiền mà cậu từng thấy trong đời. Lloyd luống cuống nói mình không thể nhận hết từng này được, nhưng Dagger bảo đây không phải tiền công đức đâu vì số tiền đó sẽ được trừ vào lương cậu sau. Lloyd không thể từ chối được nữa nên đành cảm ơn Dagger và hứa sẽ cố gắng làm việc chăm chỉ để trả nợ. Sáng hôm sau, cả nhóm tập trung trước quán trọ, và Du là người đến cuối cùng. Cô hỏi mọi người hành lý đâu hết rồi, và họ háo hức nói Lloyd đã cho hết vào không gian ma thuật nên không cần mang vác nặng nhọc nữa. Du cũng lập tức nhờ Lloyd, và cậu nhanh chóng cất đồ của cô vào trong. Du và Silica không khỏi trầm trồ trước kỹ năng tuyệt vời của cậu, nhưng Lloyd nói nếu muốn thì mình có thể dạy phép đó cho tất cả mọi người. Cả nhóm đều rất lấy làm ngạc nhiên vì chưa từng thấy ai ngoài Lloyd sử dụng được phép đó. Nhưng cậu trấn an phép này thật ra khá dễ học, chỉ là nếu muốn tăng sức chứa thì cần luyện tập thêm thôi. Nói rồi, cả nhóm bắt đầu lên đường làm nhiệm vụ. Trên đường đi, Lloyd nhận ra tầm quan trọng khi biết tận hưởng những chuyến hành trình dài. Họ đến điểm cắm trại đầu tiên sớm hơn dự kiến rất nhiều vì không phải vác theo hành lý. Tại đó, Lloyd lấy mọi thứ ra từ không gian ma thuật, rồi cả nhóm bắt đầu dựng trại. Du quyết định ra sông nghịch nước vì cả nhóm đã dựng lều xong, nhưng Dagger mắng cô vì họ vẫn còn phải đi nhặt củi và tìm thức ăn nữa. Lloyd xung phong đi nhặt củi, và Du cảm ơn cậu đã giúp giảm bớt công việc. Sau đó cô kéo Silica đi tắm chung, còn Lloyd thì vào rừng nhặt vài cành củi khô. Trong lúc đó, cậu bắt gặp loại quả mà hồi bé cậu từng ăn, liền hái một ít mang về cho mọi người. Đột nhiên, cậu nghe thấy tiếng hét của Du. Cậu lập tức chạy về phía âm thanh và phát hiện có con rắn khổng lồ đang mon men tấn công Du và Silica, trong khi cả hai đều đứng chết chân sợ hãi. Lloyd lập tức lao vào thu hút sự chú ý của con quái vật. Nhân cơ hội đó, Du và Silica chạy lên bờ, còn Lloyd thì đợi cho đến khi họ kịp quấn khăn che kín người rồi mới ném vũ khí cho họ. Cậu liền niệm hai phép cường hóa cho họ, và Du ngay lập tức xông lên chém con quái đứt đôi. Tuy nhiên, cái đầu đã lìa của con quái vẫn tiếp tục giãy giụa, và Silica bảo Du cùng Lloyd mau tránh ra, rồi cô nã cho cái con lì đòn này nguyên quả cầu lửa, cúc thịt rắn khét lẹt. Cô sững sờ vì bình thường rõ ràng mình không mạnh đến vậy, nhưng lại không nhận ra là do Lloyd đã cường hóa cô. Trong khi đó, Du cảm ơn Lloyd đã cứu mạng họ và nhờ cậu cất thanh kiếm lại vào không gian ma thuật. Đúng lúc đó, khăn của cô tụt xuống và Lloyd vô tình thấy được bản đồ hình chữ S Full HD không che.
Cả hai hoảng loạn la hét và Lloyd lĩnh chọn bạt tai thần trưởng dù rõ ràng cậu có làm cái éo gì sai đâu. Dù sao thì, khi trở về khu trại, Lloyd quyết định dạy cả nhóm cách dùng phép lưu trữ. Cậu bảo họ hãy thử mở không gian bằng lòng bàn tay đi, nhưng làm thế nào thì cậu không nói. Tuy nhiên, theo lời khuyên của Silica, họ cũng làm thử theo, nhưng trông chẳng khác gì đám ngốc đang bóp quả bóng vô hình cả. Lloyd cảm thấy chắc do mình truyền đạt kém quá. Nhưng rồi đột nhiên Silica niệm chú lưu trữ và mở ra được không gian ma thuật. Mọi người nhận ra họ không thể niệm phép vô thanh như Lloyd, nhưng nếu dùng chú ngữ thì vẫn được. Sau một hồi chăm chỉ luyện tập, Silica đã có thể cất cây trượng vào không gian ma thuật, nhưng những người khác vẫn loay hoay mãi chưa làm được. Tối hôm đó, khi cả nhóm đang ngủ, Lloyd và Du thay nhau canh gác. Du bất ngờ ngồi xuống trước mặt cậu và cảm ơn cậu đã đồng ý gia nhập cùng bọn họ. Cậu đáp lại thật ra mình cũng đang thất nghiệp mà, nên người cần cảm ơn phải là cậu mới đúng. Cậu nhớ lại lúc Du quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ vì khách hàng đang rất cần giúp đỡ, liền hỏi có lý do đặc biệt nào nên cô mới nhất quyết phải làm nhiệm vụ này hay không. Du kể khi còn nhỏ, làng của cô từng bị quái vật tấn công và cô là người sống sót duy nhất. Vậy nên khi nghe đến nhiệm vụ này, cô không thể ngồi yên được, vì cô không muốn người khác bất lực chịu đựng hoàn cảnh mà mình từng trải qua. Bất chợt, Lloyd ngắt lời cô, cậu bảo cô im lặng một chút vì có vẻ quái vật đang ở gần. Du lập tức đề cao cảnh giác và triệu hồi kiếm, còn Lloyd thì bảo cô đi đánh thức mọi người đi. Cả nhóm nhanh chóng chuẩn bị đối đầu với bầy nhện nhện khổng lồ, nhưng họ nhận ra số lượng kẻ địch quá áp đảo nên quyết định tạm thời rút lui. Họ dần lùi lại, nhưng không may Du dẫm phải cành cây khô và gây ra tiếng động. Lần này lũ quái vật đã thực sự phát hiện ra sự có mặt của bọn họ. Cả nhóm chạy thục mạng, nhưng bầy nhện vẫn đuổi kịp và bao vây họ. Lũ nhện bắt đầu phun tơ. Trong lúc nhóm mạo hiểm giả cố gắng cản phá đợt tấn công đầu tiên, thì một con nhện bẩn tính nào đó đã nhanh chóng trói lấy cây trượng của Silica rồi lút luôn. Sau đó, lũ nhện nhốt họ lại trong lồng tơ. Lloyd bảo họ cần phải ngăn lũ nhện ngay tại chỗ thôi, chứ không thể cố đánh bại hết chúng nữa. Cậu lập tức cường hóa cho đồng đội và bảo Du mau tiên phong tấn công. Du nhảy lên, chém rách lưới tơ rồi trao trả cây trượng cho Silica. Trong lúc đó, Du lao về phía một con nhện, cắt đứt luồng tơ dính nhớp của nó rồi nhanh chóng chém cụt chân nó. Cô liền cưỡi lên dòng tơ mà con nhện phun ra trượt đến chỗ con thứ hai, rồi cũng chém đứt chân nó. Sau đó, Lloyd bảo Silica và Cross cùng phối hợp tấn công đi. Silica tạo ra mấy quả cầu lửa, còn Cross bắn tên xuyên qua chúng. Cứ như vậy những mũi tên cháy rực bay thẳng về phía lũ nhện và thiêu rụi chúng. Trận chiến kết thúc và Lloyd nhận ra cậu đã ra lệnh quá nhiều cho dù bản thân chỉ là lính mới. Cậu liền xin lỗi sau khi đã hành động quá đáng, nhưng Dagger nói không sao hết vì Lloyd có tố chất của nhà lãnh đạo bẩm sinh mà. Mọi người đều đồng ý với anh và bảo Lloyd hãy tiếp tục giữ vai trò chủ động chỉ huy nhóm trong các trận chiến sau này. Sáng hôm sau, cả nhóm đều đã học được phép lưu trữ đủ để tự chứa đồ đạc của mình. Khi họ tiếp tục lên đường, Lloyd vẫn không ngừng chất vấn bản thân tại sao lũ nhện lại xuất hiện ở đó. Vài ngày sau, khi Lloyd đang một mình canh gác ban đêm, thì cậu lại nghĩ đến chuyện nửa đêm bị lũ nhện phục kích và càng tự trách lẽ ra họ nên kiểm tra kỹ càng hơn. Bất ngờ, Du và Silica gọi cậu, hai cô nàng hỏi cậu định canh gác một mình tối nay nữa sao. Lloyd gật đầu xác nhận, nhưng hai cô gái rất lo lắng vì cậu đã thức trắng mấy đêm liền rồi. Họ khuyên cậu nên thay phiên canh gác với người khác, nhưng Lloyd nói mình không sao đâu và muốn mọi người hãy giữ sức phòng khi cần chiến đấu. Du định lên giọng thuyết giảng, nhưng Silica ngăn lại và bảo cô hãy tôn trọng quyết định của Lloyd, đồng thời cũng dặn cậu nếu thấy quá sức thì phải nói cho họ biết đấy nhé. Trong lúc đó, Cross và Dagger chỉ đứng trong lều nhìn ra, trong lòng cũng không khỏi lo lắng vì sự cứng đầu của Lloyd. Hôm sau, cả nhóm tiếp tục hành trình, và khi họ dừng lại nghỉ ngơi, Lloyd thử dùng phép tìm kiếm kiểm tra xem có quái vật nào ở gần không. Cậu thở phào nhẹ nhõm khi không cảm nhận được gì. Đúng lúc đó, Du chạy tới hỏi cậu đang làm gì vậy. Lloyd giải thích mình đang sử dụng phép tìm kiếm giúp xác định vị trí của quái vật và các mối đe dọa xung quanh. Du bất ngờ vì đây là lần đầu tiên cô nghe đến phép này. Lloyd bảo thật ra phạm vi của nó không rộng lắm, nhưng dù sao thì có còn tốt hơn không mà. Du tỏ ra quan ngại vì Lloyd đang tự mình gánh hết trách nhiệm canh chừng xung quanh, nhưng cậu lại nói mình ổn mà. Đêm đó, khi Lloyd lại tiếp tục một mình canh gác, Du nói có vẻ như cậu vẫn chẳng tin tưởng họ chút nào, dù bây giờ họ đã là bạn bè rồi mà. Silica nói với Du mỗi người đều cần một khoảng thời gian khác nhau để cảm thấy thoải mái với người khác, và hẳn là trong quá khứ Lloyd đã trải qua điều gì đó nên cậu mới giữ khoảng cách với mọi người như vậy. Cô cũng tin phải có lý do đặc biệt gì mà Lloyd không thể nhìn thấy bản thân mình tuyệt vời đến mức nào, vậy nên cậu luôn làm việc quá sức để bù đắp vào đó. Nghe vậy, Du bắt đầu tò mò về quá khứ của Lloyd, nhưng Silica bảo đợi đến chừng nào cậu cảm thấy đủ thoải mái thì cậu sẽ tự nguyên kể cho họ nghe tất cả thôi. Trong khi đó, Dagger đi lại chỗ Lloyd và bảo cậu đi theo mình đi, vì anh có chuyện đang cần nhờ cậu giúp, còn Cross thì tình nguyện ở lại thay ca canh gác cho cậu. Lloyd đi theo Dagger, và sau đó anh thiết lập cho cậu xem hệ thống cảnh báo bằng dây rất công phu, có thể phát tín hiệu khi có quái vật tiếp cận khu trại. Cậu tỏ ra rất ấn tượng, và anh nói nhờ có hệ thống này, họ sẽ được cảnh báo nếu có nguy hiểm đến gần, nên cậu hãy đi nghỉ ngơi đi. Lloyd đáp không cần đâu, vì cậu có thể làm tốt hơn cả cái bẫy đó. Nhưng Dagger đột nhiên thẳng thừng chất vấn cậu không tin tưởng vào tổ đội à. Lloyd trả lời là cậu có tin, nhưng Dagger nói hành động của cậu thì lại không cho là thế đâu.
Lloyd nhớ lại lời của sư phụ và đội trưởng cũ, họ đều từng chê bai cậu còn non nớt và vô dụng lắm. Cậu bảo nếu không cố gắng làm việc chăm chỉ thì cậu có thể sẽ gây rắc rối cho người khác mất. Dagger liền nói thẳng nếu thế thì cứ gây rắc rối cho thỏa thích đi. Lloyd không hiểu nổi ý anh là gì, nên Dagger giải thích lý do họ lập tổ đội là để cùng nhau giải quyết những việc mà cá nhân không thể làm được một mình. Và tất nhiên, đôi khi ai cũng sẽ ít nhất một lần mắc sai lầm mà thôi. Anh khuyên Lloyd hãy dựa dẫm vào đồng đội nhiều hơn, và đây là lần đầu tiên trong đời tên ngốc này từng được nghe điều gì chân thành đến vậy. Cuối cùng, Dagger đã thuyết phục được Lloyd đi nghỉ. Trong lều, Lloyd mỉm cười, trong đầu không thể ngừng nghĩ giờ đây cậu đã có những người mà mình có thể tin tưởng. Sáng hôm sau, cậu hơi ngập ngừng nhờ Du đi lấy nước cùng, và dĩ nhiên cô rất vui vẻ đồng ý. Chuyển cảnh, tên quý tộc Misen nào đó đã được gã pháp sư hắc ám trông khả nghi phải báo cáo lại là mình đã cài xong các viên ma thạch ở tất cả những vị trí hắn yêu cầu. Hắn lấy làm vô cùng hài lòng, vì giờ họ có thể thực hiện kế hoạch mà không lo gặp nhiều trở ngại nữa. Gã pháp sư nói thêm các kế hoạch trước đó của chúng đã làm phân tán các tổ đội mạo hiểm giả cấp cao, nên bọn họ sẽ không thể can thiệp vào kế hoạch lần này. Tuy nhiên, tổ đội anh hùng thì vẫn còn hoạt động và có thể trở thành chướng ngại vật. Misen đáp dù sao thì bọn chúng cũng không thể nhúng tay vào được, vì tổ đội anh hùng chỉ hành động khi có lệnh trực tiếp từ nhà vua. Nhưng hắn tin chắc chỉ một mình anh hùng thì sẽ không thể ngăn chặn được đại họa sắp xảy ra. Quay trở lại khu rừng, Lloyd và các thành viên trong tổ đội bắt đầu thấy hơi là lạ vì không có con quái vật nào quanh khu vực của họ cả. Lloyd quyết định mở rộng phạm vi tìm kiếm và phát hiện ra có 7 quái vật cách đó 10 km. Grodd nhận xét chỗ đó chắc hẳn nằm rất gần khu nông trại mà họ đang tiến đến thôi. Nhưng trước khi Lloyd kịp nói thêm, Du chen vào hỏi cậu thật sự có thể dò tìm được trong bán kính 10 km à? Lloyd xác nhận, và cô nổi điên vì hôm trước cậu còn bảo phạm vi phép của mình không xa đến vậy cơ mà. Lloyd đáp thì 10 km cũng có xa mấy đâu, đến nỗi Du gào lên vì ức. Nhưng các thành viên khác nhắc nhở cô đừng lơ là mà tập trung vào vấn đề quan trọng hơn đi. Cả nhóm lập tức tiếp cận vị trí của bọn quái vật và quan sát thấy chúng đã tới được khu nông trại mà họ được giao nhiệm vụ bảo vệ. Họ sửng sốt trước số lượng khổng lồ, nhưng Lloyd lại lo lắng hơn vì đây là nơi duy nhất mà cậu có thể xác định được sự hiện diện của quái vật. Cậu tự hỏi những con khác đã đi đâu hết rồi, và cả nhóm cũng không khỏi băn khoăn, vì thường thì quái vật không bao giờ tự rời khỏi lãnh thổ. Trong khi mọi người còn đang cố lý giải chuyện gì đang xảy ra, thì Grodd phát hiện ra ở giữa đàn sói có thứ gì đó lạ lắm. Những người khác không nhìn thấy vì tầm mắt của họ vốn không xe như anh. Lloyd liền phù phép tầm nhìn viễn vọng, và nhờ vậy cậu có thể nhìn thấy hòn đá đen khả nghi nằm ở ngay trung tâm bầy sói. Sau đó cậu niệm phép cho các thành viên khác có cùng tầm nhìn, và họ cũng đã thấy được hòn đá đó. Dagger nhận xét trông nó giống ma thạch đấy, còn Silica thì nói luồng hắc khí bao quanh nó rất đáng ngại nha. Lloyd suy đoán đó hẳn là nguồn ma lực phát ra từ viên đá, rồi cậu nhận ra luồng ma lực đó có chút na ná ma lực của tộc thú nhân. Cậu nhớ lại sư phụ từng nói thú nhân sở hữu loại ma pháp đặc biệt cho phép họ điều khiển quái vật, và viên ma thạch kia dường như đang làm điều tương tự. Ngay lập tức, Lloyd lại sử dụng phép tìm kiếm và phát hiện ra 7 quái vật khổng lồ khác đang tiến về phía họ. Lúc này cậu đã hiểu được viên ma thạch chính là nguyên nhân kéo theo tất cả các rắc rối kia, nhưng cậu vẫn chưa thể hiểu được lý do thực sự đằng sau chuyện này. Các thành viên trong nhóm cho rằng họ nên rút lui trước, nhưng Du không đồng ý, vì nếu bỏ đi, lũ quái vật sẽ càn quét hết mùa màng. Dagger cũng đồng tình, vì đằng nào rút lui lúc này cũng không hề dễ dàng. Tuy nhiên, Silica lại không chắc họ có thể giành chiến thắng trong trận chiến rất rõ ràng bất lợi này. Đột nhiên, Lloyd tuyên bố cả nhóm hãy chiến đấu, và cậu tin chắc nếu làm theo kế hoạch của mình thì họ sẽ ăn trọn phần thắng. Cậu nói đầu tiên là phải phá hủy viên ma thạch cái đã, và hỏi Grodd có thể bắn chúng nó không. Anh không chắc mình có thể phá hủy nó từ khoảng cách này hay không, nhưng Lloyd bảo chỉ cần chúng là được. Grodd nhắm bắn, và Lloyd yểm 3 bùa cường hóa lên anh. Nhờ đó, mũi tên của anh có thể dễ dàng phá tan viên ma thạch. Grodd hỏi Lloyd làm cách nào hay vậy, và cậu đáp mình đã phù phép lên cả người đối phương, cây cung và cả mũi tên. Dĩ nhiên đối với Lloyd thì là chuyện bình thường như cân đường hộp sữa thôi, nhưng những người khác thì há hốc miệng vì bạch pháp sư bình thường không thể cùng lúc phù phép cho cả người lẫn vũ khí đâu. Ngay sau đó, họ nhận ra lũ sói bắt đầu cắn xé lẫn nhau, vì sau khi viên ma thạch bị phá hủy, bản năng hung tợn hoang dã của chúng đã quay trở lại. Lloyd vốn đã tính trước kịch bản này, và cậu thông báo phần đầu tiên trong kế hoạch đã thành công. Nhưng đáng tiếc là bầy quái vật đang đổ về vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại. Chẳng mấy chốc, bọn chúng tràn ra khỏi rừng, và Silica một mình bước ra chắn trước cả nhóm. Lũ quái vật bắt đầu tiến sát đến chỗ cô, nhưng Lloyd kiên nhẫn chờ đợi đến khoảnh khắc cuối cùng mới ra lệnh tấn công. Ngay lập tức, cô triệu hồi cơn lốc lửa thiêu rụi toàn bộ đám quái vật đang lao về phía cô. Mọi người đều sững sờ vì chưa ai từng được chứng kiến sức mạnh khủng khiếp như vậy trước đây. Lloyd bảo Silica tiếp tục phong và hỏa ma pháp tấn công lũ quái vật đi, rồi cậu chạy đến chỗ Grodd. Vì đòn tấn công của Silica đã bao phủ bốn bề trong làn khói dày đặc, nên lũ quái vật bay trên không bị hạn chế tầm nhìn tạm thời, nhưng đồng thời bọn họ cũng khó phát hiện được kẻ địch. Lloyd trước tiên kết nối cảm giác của mình với Grodd bằng phép thần giao cách cảm, rồi dùng kỹ năng tìm kiếm truyền tin vị trí của lũ quái vật bay cho anh. Khi đã nhìn thấy rõ mục tiêu, Grodd lập tức bắn hạ toàn bộ đám quái vật không trượt phát nào. Sau đó, Lloyd quay lại chỗ Silica thực hiện phần cuối của kế hoạch, nhưng cô nói mình đã cạn sạch ma lực rồi. Nhưng không thành vấn đề gì hết,
vì Lloyd đóng vai trò chẳng khác nào cục pin di động, rồi cậu lập tức truyền ma lực cho cô. Do đã truyền quá nhiều ma lực cùng lúc, cậu ngã gục xuống, nhưng vẫn không quên trấn an Silica hãy cứ tiếp tục chiến đấu và mau chóng niệm phép gọi mưa đi. Silica làm theo lời cậu, và cơn mưa nhanh chóng dập tắt đám cháy rừng, ngăn không cho nó lan rộng vượt ngoài tầm kiểm soát. Tuy nhiên, sau đấy thì cô lại tiếp tục cạn kiệt ma lực, rồi ngã xuống đất, nhưng may mà Dagger kịp thời đỡ lấy cô. Du khen ngợi Silica đã làm rất tốt và giờ cô cùng Dagger sẽ lo nốt đám quái vật còn lại. Trong khi hai người họ lao về phía trước dọn dẹp chiến trường, còn Silica và Lloyd sẽ tạm thời nghỉ ngơi. Đột nhiên Lloyd gục xuống, vừa cười vừa nói mình cần phải nỗ lực nhiều hơn nữa, đáng ra cậu không nên mệt bở hơi tai như thế sau chút chuyện còn con này. Ngay sau đó, Du và những người khác cũng xử lý xong lũ quái vật còn lại. Nhưng khi họ quay lại kiểm tra tình hình của Lloyd, cậu nói cả nhóm cần phải lập tức quay về thị trấn ngay thôi. Vì trực giác mách bảo cậu nơi này chỉ là mồi nhử và mục tiêu thực sự chính là thành phố Istar. Nghe vậy mọi người đều lấy làm bối rối và Lloyd mở phép lưu trữ lấy ra nguyên thùng thuốc hồi phục ma lực. Cậu vừa nốc một bình vừa giải thích thực chất toàn bộ nhiệm vụ lần này là một cái bẫy đánh lạc hướng các mạo hiểm giả cấp cao rời khỏi Istar. Từ đó hệ thống phòng thủ của thành phố sẽ tràn đầy sơ hở. Grodd nhận xét Istar vẫn còn tổ đội anh hùng và đội kỵ sĩ bóng đêm nên không phải cứ muốn đánh hạ phòng tuyến là làm ngay được. Tuy nhiên, Dagger lại thấy giả thuyết Lloyd đưa ra nghe khá hợp lý. Du quyết định quay lại Istar ngay lập tức cho chắc ăn và Lloyd niệm phép cường hóa cho cả nhóm ngay sau khi uống xong dược hồi phục ma lực. Cậu bảo với Du bọn họ nên xuất phát ngay lập tức rồi bắt đầu chạy về hướng thành phố. Mọi người đều choáng váng trước tốc độ của cậu. Nhưng khi Du cố gắng đuổi theo thì nhận ra giờ đây cô cũng có thể chạy còn nhanh hơn cả tốc độ bàn thờ. Những người còn lại cũng nhanh chóng bám theo và không quá ngạc nhiên khi Lloyd nói mình đã tăng tốc cho cả nhóm để họ có thể nhanh chóng tới được thành phố. Trong khi đó, Misen đang xử lý một số giấy tờ trong dinh thự thì đột nhiên tể tướng Gris xuất hiện và thông báo đội quân của hắn đã sẵn sàng hành động. Misen gật gù hài lòng và hai người bắt đầu ngồi lại bàn luận xem rốt cuộc ngay từ đầu làm sao nguyên cả đội quân có thể xâm nhập thành phố Istar mà không hề bị ai phát giác. Tất cả là nhờ vào năng lực của nữ thú nhân mà chúng đã bắt cóc. Misen nói chúng sẽ tiếp tục lợi dụng sức mạnh của cô nàng đến khi nào đạt được mục đích, còn sẽ lợi dụng thế nào thì lại Gris để lo. Chuyển cảnh, Lloyd và những người còn lại đang gấp rút di chuyển về phía Istar, giữa đường họ tạm dừng chân một chút lấy lại sức. Họ tin với tốc độ hiện tại thì sẽ nhanh chóng đến được nơi, nhưng Silica lại lo lắng Lloyd có thể đang dần kiệt sức vì duy trì phép cường hóa xuyên suốt thế này thật sự rất khó. Tuy nhiên, cậu đáp bọn gà mới thấy khó thôi. Còn sư phụ của cậu từ lâu đã luôn bắt cậu phải biết duy trì liên tục, nên cuối cùng cậu thành thói cứ quen niệm phép cường hóa trong thời gian dài. Cậu kể hồi đó sư phụ đã thẳng thừng ném mình vào rừng, và vì đánh không lại quái vật, nên cậu chỉ còn cách cong mông bỏ chạy. Lúc đó cậu buộc phải sáng tạo ra phép thuật mới và hiệu quả hơn giữ vững tốc độ. Cậu bảo quá trình khổ luyện khi ấy quả thực là địa ngục trần gian, nhưng vì sư phụ thường xuyên mắng mỏ mỗi lần cậu không làm được, nên cậu nghĩ chắc chỉ là do mình yếu kém thôi. Cậu cho rằng đó là một phương pháp huấn luyện thông thường, nhưng Silica và Du thì khẳng định bình thường cái mà mẹ, để đấy báo cơ quan địa phương. Lloyd ngốc nghếch lại nghĩ mình còn được rèn giũa nhẹ nhàng chán, nên cậu quyết định sẽ phải rèn luyện chăm chỉ hơn nữa. Các cô gái thậm chí còn không biết phải giải thích kiểu gì cho cậu biết cậu quá sai lầm rồi. Sau đó Dagger cùng những người khác sau khi được hồi phục đã sẵn sàng tiếp tục hành trình. Lloyd niệm phép tăng tốc độ cho họ rồi sử dụng phép tìm kiếm rà soát xung quanh không có quái vật nào dám nhảy vào đây solo. Họ tiếp tục lên đường, nhưng rồi Lloyd đột nhiên dừng lại, vì vậy mà mọi người đằng sau đâm sầm vào cậu. Họ hỏi cậu có chuyện gì vậy, và cậu đáp phép tìm kiếm của cậu đã phát hiện ra điều gì đó, nhưng nó không phải con người hay quái vật. Tự dưng thấy có điểm gở nha, nên cậu bảo mọi người cứ đi trước còn cậu sẽ đi kiểm tra xung quanh. Tuy nhiên, Du nói nếu nhỡ đâu kẻ địch là sinh vật nguy hiểm vãi ỏ mà cậu không thể xử lý một mình được thì sao, nên là cậu chắc chắn sẽ cần đến sự giúp đỡ của bọn họ nữa đấy. Và cậu cũng nhanh chóng đồng ý. Họ sớm tìm đến một túp lều và Lloyd lúc này khá chắc mình đã cảm nhận được sự hiện diện của lũ quỷ ở bên trong. Cả nhóm đều hoảng hốt vì lũ quỷ vốn chỉ xuất hiện ở phía bên kia dãy núi chứ lẽ ra không được có mặt ở đây. Lloyd không khỏi băn khoăn, rõ ràng lũ quỷ bị cấm xâm nhập lãnh thổ loài người nên lẽ ra chúng không thể nào có mặt ở đây được cơ mà. Nhưng mọi người nhắc lại suốt vài năm qua chúng cứ liên tục phớt lờ các lệnh cấm và ngang nhiên tấn công loài người. Họ hỏi tại sao cậu lại ngơ ngác như thể mới chui ra từ bụng mẹ vậy, và Lloyd nói mình không có chút ký ức nào về thời thơ ấu, vì cậu đã được nhận nuôi ngay sau khi chiến tranh kết thúc. Mọi người đều lo lắng có thể họ đã vô tình chọc ngoáy nỗi buồn nào đó sâu trong trái tim cậu, nhưng Lloyd trấn an mình vẫn ổn mà. Grodd nói họ cần quay lại thành phố và báo cáo mọi chuyện cho đội kỵ sĩ ngay lập tức, nhưng Lloyd lại cho rằng họ nên thu thập thêm thông tin trước đã, vì cậu cảm nhận được luồng năng lượng từ lũ quỷ rất giống với viên hắc ma thạch trước đó. Nghe đến đây mọi người lập tức nâng cao cảnh giác. Lloyd nói nếu lũ quỷ thực sự đang lên kế hoạch tấn công Istar thì kết quả điều tra của họ càng đóng vai trò thiết yếu hơn. Du đồng ý với cậu, vì nếu họ cứ làm ngơ thì Istar có thể sẽ lâm nguy, và mọi người cũng đều tán thành. Họ tiếp cận túp lều, nhưng ngạc nhiên chưa, bên trong mèo có ai này. Vì vậy Lloyd lại dùng phép tìm kiếm lần nữa và phát hiện ra lũ quỷ đang ở dưới lòng đất chứ không phải trong căn nhà. Dagger nói họ nên tìm lối vào trước đã, nhưng Lloyd quyết định người đẳng cấp thì thích là nhích. Rồi cậu bảo Silica dùng thổ ma pháp đi, nhưng trước đó, cậu lần nữa cường hóa cho toàn bộ nhóm.
Silica sau đó tạo ra hố cát trước mặt họ và chân đường hầm bên dưới sụp xuống ngay đúng lúc lũ quỷ đang thực hiện nghi lễ. Lũ quỷ hoảng loạn tản ra chạy khỏi đống đổ nát và Du lập tức nhảy xuống, túm lấy cổ một tên trong số đó. Cô hỏi tại sao lũ quỷ lại xuất hiện ở phía bên này của lục địa, thì bất ngờ có đứa nào máu liều nhiều hơn máu não phép thuật tạt đống đổ nát vào người cô. Du dễ dàng chặn hết đòn và rồi Cross bắn hạ được một con quỷ trong khi có tên khác bỏ trốn. Bọn quỷ nấp sau đống đá vụn, nhưng Silica lại nhiệm phép một lần nữa biến đá thành cát và để lộ vị trí của chúng. Chúng cố tấn công cô, nhưng Dagger cản lại buộc chúng phải tháo chạy. Một con quỷ thành công lẻn đi, và khi Du đuổi theo thì phát hiện ra cánh cửa này mở éo được. Hai con quỷ khác cố phục kích cô từ đằng sau, nhưng Cross nhẹ nhàng ghim áo choàng chúng xuống đất, biến chúng thành bao cát cho Du xử lý. Và thế là họ đã hạ được 3 con quỷ, rồi cả nhóm nhanh chóng truy đuổi con cuối cùng, kẻ đã nhốt nữ thú nhân trong cái kén và mang theo cô bỏ chạy. Lloyd và những người khác đã đến nơi ngay sau đó và quyết định đuổi theo kẻ tẩu thoát. Du và Cross là người đuổi kịp nó trước tiên và họ phối hợp chặn hắn từ hai phía, trong khi Lloyd và những người còn lại từ từ tiếp cận mặt đất. Lloyd cảm nhận được luồng ma lực cường đại đang phát ra từ cái kén và nói với mọi người bằng mọi giá phải bắt được nó. Ngay sau đó, Du chặn đường lui của con quỷ và rồi nó muộn màng nhận ra mình đã bị bao vây từ mọi hướng. Lloyd yêu cầu nó đầu hàng vì họ có vài câu hỏi cần được trả lời, nhưng tên quỷ lại chọn cách phản kháng. Nó tạo ra pháp trận tấn công, nhưng Lloyd nhanh chóng dựng khiên chắn đứng trước mặt đồng đội và con quỷ ngay sau đó được chính cái phúc của mình và lại vào mồm. Rồi nó cũng knock out vội chứ còn gì, và Lloyd lập tức lao đến hạ cái kén xuống và giải thoát nữ thú nhân bên trong. Họ đưa cô về căn nhà nhỏ và Lloyd quyết định chữa trị cho cô vì giờ đây cô là người duy nhất có thể cung cấp thông tin, bởi tất cả bọn quỷ đã đắp chiếu hết rồi. Du và Silica đều rất ấn tượng khi thấy phép chữa trị của Lloyd chẳng mấy chốc đã phát huy tác dụng, và cậu bảo do mình đã điều chỉnh lại câu thần chú đôi chút. Quá nhiên cú sốc cho một ngày rồi đó, vì thay đổi nguyên lý phép thuật nghe ảo ma Canada vãi nhái. Nhưng Lloyd giải thích sư phụ của cậu thường bắt cậu giúp bà sáng tạo thêm phép mới, nên cậu thấy mấy chuyện này cũng thường mà. Các cô gái lại đổ dồn sự tò mò về sư phụ của cậu, nhưng Lloyd chỉ bảo bà lập dị thấy mom thôi, không có gì để kể hết. Đúng lúc đó, nữ thú nhân tỉnh lại, Du lập tức nhảy lên người cô và nã đạn chấm hỏi liên thanh. Cô gái căng thẳng nói tên mình là Kureha, nhưng Du nghe nhầm và quyết định thôi nghe được gì thì gọi nấy ha. Sau đó, Du hỏi tại sao cô nàng kia lại bị lũ quỷ bắt đi, nhưng Kureha do dự không muốn trả lời. Thế là Lloyd lên tiếng giải thích họ là mạo hiểm giả đã cứu cô. Sau đó, cậu giải thích mình từng nghe nói một số người trong tộc thú có thể niệm phép điều khiển quái vật, và cậu chất vấn có phải chính phép thuật của cô đã điều khiển lũ quái vật ở các trang trại mà họ từng ghé qua hay không. Kureha thừa nhận và thành khẩn khai báo lũ quỷ đã bắt cô phải làm vậy. Giờ thì tất cả sự thật đã được phơi bày. Lloyd và những người khác đã chắc chắn lũ quỷ muốn dùng quái vật tấn công Ista vì đó là cửa ngõ dẫn vào lục địa. Họ quyết định lập tức quay về bảo vệ nơi đó và đưa Kureha theo cùng. Khi cả nhóm dừng chân tạm nghỉ, Lloyd cảm nhận được lượng lớn quái vật đang đổ về thành phố, và phía sau chúng là nguyên đội quân còn đông hơn nữa. Cậu lo họ sẽ không thể một mình đối đầu với cả hai đó, nên quyết định đưa ra một bước đi táo bạo. Cậu bảo Du và những người khác mau chóng chạy về thành phố cảnh báo đội kỵ sĩ, còn cậu sẽ ở lại cùng Kureha và tận dụng sức mạnh của cô ngăn chặn lũ quái vật.